Thông tin chi tiết về chương 1134, Thư viện cũ, với những phân tích xương từ One Piece Discovery. Ở chapter này, chúng ta có một trang bìa đặc biệt với hình ảnh băng mũ rơm cầm súng nước đang cưỡi một con robot Franky khổng lồ bay trên biển, tạo dáng như Astro Boy. Robot Franky có thân hình giống Franky nhưng với thân kim loại và cánh. Trên vai trái của robot có câu We are eternal. Đây là trang bìa đặc biệt tri ân Kazuki Yao, Seiyu của Franky trong anime One Piece, người thông báo sẽ rời khỏi vai trò của mình. Thật tiếc khi phải nói lời chia tay với vị cao nhân chuyên tạo ra những âm thanh độc lạ Bình Dương này. Hy vọng sức khỏe của ông sẽ luôn super như cái cách mà Franky thường la lớn mỗi khi cảm thấy có điều gì đó đỉnh nóc kịch trần bay phấp phới. Nice. Bước vào diễn biến đầu tiên của chapter mới, chúng ta bắt gặp một Luffy phiên bản uy tín khi trịnh trọng giới thiệu bản thân với Saul, đồng thời cảm ơn ông. Luffy: Mặc dù chỉ là thuyền trưởng part-time, nhưng tôi vẫn biết rằng một trong những đồng đội dưới quyền của tôi đã được chăm sóc bởi ông. Tôi rất cảm kích, cho phép tôi tự giới thiệu. Luffy sử dụng cách nói cũng như phong cách đứng của Yakuza, khiến mọi người ngạc nhiên vì không biết Luffy thó được những lời này từ đâu. Sanji: Hít phải cân lúc nào vậy cha nội? Luffy tiếp tục: Xin hãy cho chúng tôi. Đây là Luffy. Robin ngắt lời Luffy: Tereshishishi, ta biết Luffy là một cái tên lớn. Cháu đã gặp được những người bạn tốt, Robin. Cuối cùng cháu đã tìm thấy họ, phải không? Đúng vậy, những Nakama sẽ bảo vệ một người như cháu. Băng mũ rơm lại một lần nữa òa khóc hài hước, vừa nghĩ thầm với sự quyết tâm cao độ rằng họ sẽ đấm vỡ alo tên nào dám đụng vào Robin và chắc chắn bảo vệ cô mãi mãi. Trong khi đó, bộ ba quái vật mới gồm Luffy, Zoro cùng Jinbe lại vẫn chỉ đứng cười như lần trước. Sau đó, Saul cảm ơn tất cả vì đã bảo vệ Robin, đồng thời khiến Luffy tự hào dĩnh cả mũi khi cho rằng bản thân là một cựu hải quân nên ông rõ như ban ngày mấy tứ hoàng toàn là quái vật. Ông rất yên tâm khi Robin đi với Luffy. Tiếp đó, Lilith nhảy lên người Saul và giới thiệu bản thân là Vegapunk. Cô và Bonnie đã đi cùng băng mũ rơm và Gert trong Squall. Sau đó, Lilith yêu cầu Jinbe lấy ra một trong các hộp máy mà cô mang từ Egghead. Gert giúp Jinbe lấy ra. Hộp có tem là Vega đính trên đó. Jinbe: Chúng tôi đã mang nó ra khỏi Egghead theo chỉ thị của Vegapunk. Trong đó là gì? Lilith: Là clone của bản chủ đấy. Luffy sốc: Clone của Vegapunk á? Mới chỉ bản clone của Vegapunk mà Luffy đã shock như vậy, sẽ ra sao nếu Kulu nhìn thấy Shanks clone nhỉ? Có lẽ đây cũng là cách Oda gợi ý về màn sốc nặng của Luffy khi nhìn thấy ông chú vốn cụt tay của mình nay tự dưng mọc lại tay mới. Nếu không lầm thì bộ mặt hài hước này sẽ sớm trở lại trong những chapter sắp tới thôi. Trở lại câu chuyện, Lilith trả lời Luffy: Đúng vậy, không giống chúng tôi. Đây là một bản sao hoàn chỉnh. Clone này là Vegapunk đã đến Elbaf 20 năm trước để không bị chính phủ nghi ngờ khi Stella biến mất khỏi phòng thí nghiệm của mình trong vài tháng. Đây là phương án tối ưu nhất. Chúng tôi đã làm mọi cách để đưa nó ra bằng phương pháp dưỡng chất, nhưng thiếu máy móc để thực hiện điều đó trong an toàn. Vì vậy, tôi có kế hoạch cho việc xây dựng một phòng thí nghiệm mới ở đây để thực hiện điều đó. Bonnie khi nghe thấy điều này liền hỏi: Nếu cháu đợi ở đây thì ông cũng sẽ giúp cha hồi phục trở lại phải không? Tất nhiên rồi, Bonnie. Lilith vui vẻ trả lời. Tiếp đó, cô thư ký với vẻ ngoài khiến mình liên tưởng đến nhân vật Satori dưới trướng Enel được giới thiệu. Vị trợ lý của Saul này sẽ dẫn băng mũ rơm tham quan trường học, trong khi Robin, Saul, Chopper, Lilith và Bonnie đi lên thư viện cũ. Tuy nhiên với sự tọc mạch thường thấy, Luffy cùng Usopp luôn bảo cô thư ký, ngay cả anh Rổ cũng tham gia vào. Đang phấn hết tốc lực đi khám phá thì cả đám bị vài khứa con nít khổng lồ đang chơi gần đó đuổi theo hù dọa. Zoro ngứa mắt quay sang hỏi có cần anh triệt sản chúng luôn không? Nhưng Usopp hốt hoảng ngăn lại: Khùng hả cha nội, chúng chỉ là bọn trẻ trâu thôi. Bỗng mấy tên tiểu tử thối này bị quát thẳng vào mặt bởi ba cô bé khổng lồ xinh xắn. Cô nàng cá tính nhất với hàm răng cửa đã bay màu quát thêm: Cũng đừng có mà gọi họ là yếu đuối, hiểu chưa? Trước sự đáng sợ của ba con sư tử cái phiên bản chưa dậy thì, mấy khứa trẻ trâu im bặt, thậm chí quỳ luôn hẳn xuống. Chứng kiến khoảnh khắc này, Luffy trợn mắt hài hước bảo: Yếu đuối vậy luôn á? Có lẽ một phần vì thấy hình ảnh của bản thân khi đứng trước Nami nên Luffy mới phản ứng hài hước như vậy. Usopp với kỳ vọng về hình ảnh những chiến binh oai hùng và dũng cảm đã hỏi chúng có định ra khơi một ngày nào đó để phiêu lưu và đánh bại kẻ xấu không. Nhưng thật không may, cả đám nhận lại những ý kiến hoàn toàn trái chiều. Bỗng có người trả lời Usopp rằng đó không phải là xu hướng nữa. Zoro phản ứng ngay lập tức khi thấy có gì đó sai. Giọng nói người dậy thì rồi ở đâu vậy? Usopp: Là sao cha nội, khứa Sanji nhập cậu à? Những đứa trẻ người khổng lồ. Các bạn nên tránh ra nếu không muốn bị mắng. Các bạn đang đứng trên người Ripley Sensei đấy. Chúng ta phát hiện ra rằng trong lúc trò chuyện với bọn trẻ người khổng lồ, Luffy và Usopp đang đứng trên người của Ripley, một chiến binh người khổng lồ với vẻ ngoài nhìn vào biết ngay là người tốt. Cô có một hình xăm trên mặt, trông rất cá tính và là giáo viên môn sinh học tại Walrus Academy. Trong khi Usopp ít may mắn khi chỉ đứng ở bụng của cô nàng, Luffy như thường lệ lại được Oda ưu ái cho té hẳn vào cái thung lũng tử thần giữa hai quả đồi siêu to khổng lồ. Usopp: Chúng tôi đang đạp lên người khổng lồ sao? Xin lỗi. Ripley: Đừng lo, không nặng đâu. Dù sao thì các bạn đã ngạc nhiên khi nghe điều tôi vừa nói chứ hả? Chiến binh Elbaf tàn phá khắp thế giới là chuyện của 100 năm trước, giờ không phải là thời đại bạo lực, cướp bóc hay chiến tranh nữa.
Luffy tỏ vẻ bất ngờ. Là sao? Ripley hỏi cả đám có phải băng mũ rơm không, và cô xin lỗi vì mấy khứa học sinh bát nháo của cô đã làm phiền họ. Có thể thấy cách nói của vị giáo viên thích xăm trổ này khá bụi đời chợ lớn, khi ngay đến tụi học sinh cũng nói cô thô lỗ, và Ripley cũng có vẻ không lạ gì khi bị gọi như vậy, thậm chí còn nhận mình là một tấm gương hư hỏng. Sau đó, Ripley giải thích rằng trẻ em trong Walrus Academy lịch sự và hòa bình hơn so với những đứa trẻ khác ở Elbaf, vì trường học tuân theo ý nguyện của vua Harald đã qua đời. Nhà vua muốn đất nước này thỏa hiệp với các quốc gia khác thay vì bem nhau với họ, và điều đó có vẻ không được các bô lão ở làng chiến binh Elbaf đồng ý cho lắm. Rõ ràng điều này cho thấy một sự không đồng lòng trong nội bộ những con người ở đây, và có thể thấy ngay đến Luffy cũng trở nên nghiêm túc lạ thường khi nghe như vậy. Chắc cụ cậu đang nghĩ bụng: Ủa, thế quái nào nãy gặp cha nội Loki chả toàn ba hoa vì đánh đấm, tự dưng giờ nghe toàn bài ca hòa bình thế này, có nên thả cha nội đó ra không trời? Đang suy nghĩ về nước Mỹ thì Ripley quay sang hỏi Luffy: Tôi thuộc thế hệ chiến binh cuối cùng, và tôi rất muốn thấy hình dạng cười như hít cần của bạn. Theo huyền thoại ở Elbaf, từng có một chiến binh trông giống như vậy. Luffy vui vẻ trả lời: Đó là dạng tự do của tôi đó. Trong khi đó, Usopp đang la toáng lên vì đang được cho trải nghiệm lại cảm giác làm God của mình bởi một đứa trẻ khổng lồ nâng cậu lên cao, tương tự như cách Hajudin đã từng làm ở Dressrosa. Không biết có phải đây là hint cho màn hóa God thứ hai ở Elbaf của chiến binh muốn dũng cảm nhưng lại hay bật mốt lăng ba vi bộ này không? Chuyển cảnh sang thư viện cũ, Robin, Chopper, Lilith, Bonnie và Saul đã đến nơi. Trước khi vào, Saul giải thích cho Robin về những gì đã xảy ra với các cuốn sách của O'Hara và cách ông ấy lấy lại chúng. Saul: Khi ta đến Elbaf sau sự kiện ở O'Hara, ta không thể ngừng nghĩ về những cuốn sách mà các học giả đã hy sinh để bảo vệ. Vì vậy ta đã nhờ Hyrule và nhóm của anh ấy giúp đỡ, và tất cả đã quay lại O'Hara lần nữa. Khi thấy những cuốn sách nhỏ còn nguyên vẹn, ta đã không thể kìm được nước mắt. Bất ngờ, khi họ vào thư viện cũ, cuốn sách mà Robin đang cầm trên tay bỗng trở nên khổng lồ. Khả năng cao là thư viện này được một nhân vật có trái ác quỷ hóa khổng lồ nào đó tác động vào. Nó làm mình liên tưởng đến nhân vật sở hữu trái Moa Moa no Mi trong ngoại truyện 3 Day 2 Year, vượt qua cái chết của Ace. Khi mà tên phản diện chính có tên là Byrne D. Word cũng mang trong mình năng lực hóa khổng lồ những thứ hắn chạm vào. Vậy nên khả năng cao là tồn tại một thứ sức mạnh tương tự như vậy trong cốt truyện chính này. Thậm chí, đây có thể là năng lực thức tỉnh của nó. Tiếp đó, chúng ta được thấy thư viện cũ trong một trang đôi tuyệt đẹp. Đây là một thư viện bí ẩn, đầy những cuốn sách khổng lồ. Xung quanh các giá sách là rất nhiều cành cây to treo lủng lẳng, và trên một cành cây có thể thấy một con cú khổng lồ đang ngủ. Sau với vẻ tự hào: Dear, thấy chưa, có ngạc nhiên không? Đây là những cuốn sách từ O'Hara giờ đã trở thành kích thước khổng lồ. Đây là thư viện cũ bí ẩn, nơi các cuốn sách trở nên lớn khi vào trong. Chúng tôi đã cẩn thận tìm kiếm để mang từng cuốn sách một về, mỗi cuốn sách cuối cùng. Chopper và Bonnie trầm trồ. Wow. Robin nhớ lại những lời của Clover khi cô mới 2 tuổi ở cây tri thức và khóc vì hạnh phúc. Hình ảnh Clover quá khứ hiện lên. Đây là thư viện tuyệt vời nhất thế giới. Con thích sách không? Saul: Ta thật sự vui mừng khi ngày hôm nay có thể cho con thấy điều này. Robin mắt lại bắt đầu ngấn lệ. Chuyển cảnh sang phía Underworld, Loki đang nói chuyện với một người tên là Mosa. Mosa nói chuyện rất lịch sự và có vẻ là một người nhút nhát. Loki: Cậu còn bị ám ảnh bởi trải nghiệm kinh hoàng mà cậu nói với tôi không, Mosa? Mosa: Tôi vẫn còn bị sốc, thậm chí là còn run lẩy bẩy mỗi khi nghĩ đến nó. Loki: Tôi cũng đang rất thất vọng đấy, dù chưa được thấy hay gặp cậu, bởi một sự sắp đặt kỳ lạ của số phận. Chúng ta đã là anh em cây khế online được một thời gian rồi nhỉ? Loki gằn giọng với vẻ nghiêm túc. Nếu tôi ở đó, tôi sẽ san phẳng toàn bộ khu vực thành đống đổ nát và tặng cho tất cả chúng một vé uống cà phê với Diêm Vương ngay và luôn. Mosa: Tôi không nghĩ sẽ làm tới mức đó đâu. Loki khuyên Mosa với vẻ nghiêm túc và có phần trải đời. Đừng có ngây thơ vậy, Mosako. Nếu cậu để một kẻ ngu ngốc chạy thoát, hắn sẽ quay lại trả thù, trừ khi cậu khiến hắn không có cơ hội hồi phục để làm điều đó. Mosa trả lời trong cảm kích. Cảm ơn cậu. Dù hay dùng những từ bạo lực và thích tới công chuyện với người khác, nhưng tôi biết cậu thực sự tốt bụng. Điều này khiến Loki tức giận. Hey, lời khen đó làm tôi ghê tởm. Nó thật khó chịu. Đừng có mà chủ quan. Những lời tốt đẹp đó, đừng bao giờ đề cập nó trước mặt tôi lần nào nữa. Mosa: Làm ơn đừng quát lớn như vậy. Loki: Im đi, Mosako. Cậu tốt hơn hết là nên nhớ những gì tôi nói cho đến khi tôi thoát khỏi cái mớ xích choa khốn kiếp này. Qua cuộc nói chuyện có phần kẻ đấm người xoa của cả hai, có vẻ như Loki thực sự quan tâm đến người bạn online chưa biết tốt xấu này của mình. Không rõ mấy tên đã làm Mosa sợ hãi kia là ai. Đây là những kẻ thủ tiêu vua Harald chăng? Hay cũng chính là những kẻ xâm nhập bí ẩn mà chapter đề cập ở trang cuối sau đây. Khi mà cảnh chuyển sang Western Village của Elbaf, là làng mà băng mũ rơm đã đến trong chương trước, khi Dory, Brogy và những người khổng lồ khác miệng đang nóc muốn hết rượu nhưng vẫn kiên quyết bảo phải đợi vì tiệc chưa bắt đầu. Đột nhiên, một tia sét đen đánh vào lâu đài của làng. Trong trang đôi cuối chương, chúng ta thấy một vòng tròn ma thuật xuất hiện trong phòng ngai vàng của lâu đài. Vòng tròn này giống với vòng tròn mà chúng ta đã thấy ở Egghead khi Gorosei xuất hiện, nhưng lần này không có số. Từ vòng tròn ma thuật, hai người mặc áo choàng đen xuất hiện quỳ trên mặt đất. Người đầu tiên là kẻ có khuôn mặt mà nhìn vào là biết ngay cùng cha cùng luôn ông nội với Shanks. Nhiều khả năng cũng là kẻ đã nói chuyện với Gorosei trong Levelly lần trước. Người thứ hai có vẻ là một phụ nữ với miệng bị băng và tóc che mắt phải, nhìn khá ngầu lòi. Bên cạnh đó là lời nhắn mang tính kích động hóng từ biên tập viên. Chúng ta có kẻ xâm nhập. Có thể thấy,
Màn xuất hiện đậm chất ma mị này chính là sự giới thiệu không thể hoành tráng hơn cho đối thủ, và cũng là phản diện chính mà Luffy cùng đồng đội sắp phải đối mặt. Không ai khác chính là tổ chức Hiệp sĩ Thánh, những lưỡi đao sắc nhọn dưới trướng Imu và Ngũ Lão Tinh. Nếu thực sự là như vậy, không loại trừ khả năng chính những kẻ này mới là thủ phạm giết vua Harald, chứ không phải vị hoàng tử nhọn nồi Loki. Bạn nghĩ sao về điều này? Comment nhé!